các bạn gái cá cứ ăn thoải mái đi, nhưng nhớ chiều tụi mình đó. Ok, cảm ơn, mình ăn từ tốn lắm, không như em của mình đâu. Không dám đâu, từ tốn kiểu anh ấy là càng ăn càng tốn đấy, chỉ giỏi dành ăn với em Út. Ê Reka, sao bạn làm đổ thức ăn của tụi mình, ăn mất vệ sinh quá đi, tụi này dễ mắc bệnh cà rê lắm đó. Mình đâu có cố ý đâu, các bạn sợ dơ thì để mình ăn hết cho. Anh ấy cố tình đó, em đi guốc trong bụng ảnh rồi. Trời ơi, bạn làm đổ hết đồ ăn của mình luôn rồi kìa. Ok, lỡ đổ xuống đất rồi, cho đổ hết luôn đi. Trời ơi, bạn không ăn thì thôi, làm dơ hết đồ ăn của chúng ta rồi. Không muốn người ta ăn chung thì nói, làm dơ hết đồ ăn thì ăn một mình luôn đi. Xin lỗi, mình lỡ tay thôi mà, để ráng ăn hết luôn cho nha.